Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu làm món bánh kem bắp lâu lắm rồi, nhưng mà hôm nay Diễm mới có dịp để Diễm chia sẻ video. Công thức bánh này thì Diễm làm theo của bạn Hồng Miên, chia sẻ trong nhóm vào bếp cùng Diễm Na Uy. Diễm cảm ơn bạn rất là nhiều. Vị bánh làm ra ngon như là bánh của một tiệm nổi tiếng ở Sài Gòn. Cách làm thì cũng nhiều công đoạn, nhưng mà nếu mà mình làm theo như Diễm chia sẻ thì dễ lắm. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh kem bắp với Diễm nha. Mình đi làm cốt bánh trước thì Diễm có 2 cái trứng gà. Nếu mà mình cân luôn vỏ là 62 gram một trứng. Mình tách trứng ra chung như vậy. Rồi bây giờ mình mới lấy lòng đỏ ra. Thì Diễm thấy rất là dễ. Lòng đỏ nó cũng ít bị bể hơn là mình dùng cái vỏ trứng để mình tách. Mình để riêng 2 cái lòng đỏ ra như vậy nha. Mình đi chuẩn bị sẵn những nguyên liệu còn lại. Mình cân 20 gram dầu ăn, 10 gram sữa tươi. Mình nên dùng sữa tươi nguyên kem, nó sẽ béo, nó ngon. Đường thì Diễm dùng ở đây là 45 gram là đường bột. Nếu mà mình không có đường bột thì mình dùng đường cát thường là 40 gram. Đường bột thì Diễm dùng hiệu này. Đường bột giúp cho cái bánh nó mềm và nó xốp hơn. Bột thì mình cần 40 gram bột bánh hay là bột mì số 8 ha. Diễm dùng hiệu của Thái Lan. Mình nên dùng bột bánh hoặc là bột mì số 8 thì cái bánh sẽ xốp và nó không có bị thắt eo khi mà nó nguội. Đánh trứng thì Diễm cho vào 1/2 nước cốt chanh. 2 cái lòng trắng trứng mình đã tách ra rồi đó. Bật máy lên thì mình cứ để máy ở cái tốc độ trung bình. Máy của Diễm có 5 số thì Diễm để số 3. Và mình đánh cho lòng trắng nó nổi bọt lên như là bọt xà phòng mình giặt đồ vậy đó. Như vậy. Thì mình cho đường vào ha. Lượng đường mình chia ra làm 3 phần. Mình cứ cho vào, mình đánh khoảng 2-3 vòng rồi mình cho tiếp. Và lưu ý là khi đánh thì mình cứ theo một chiều nha. Như vậy thì giúp cho cái lòng trắng nó nổi được đặc hơn. Và mình đánh cho tới khi mình thấy lòng trắng nè, nó đặc và nó mịn, nó trắng như vậy. Công thức này thì rất là dễ ha, không có cần đòi hỏi kỹ thuật nhiều. Lúc này mình mới cho lòng đỏ vào, cho từng cái một nha. Đó, cho lòng đỏ thì mình đánh ra, cho lòng đỏ nó hòa đều và cũng rất là nhanh. Thời gian cho mỗi cái lòng đỏ là khoảng 10 giây à. Khi mình thấy tan đều thì mình cho tiếp cái lòng đỏ còn lại vào. Và mình đánh thêm khoảng 10 giây nữa. Mình đừng có đánh lâu ha. Đánh lâu thì cũng dễ làm cho những cái bọt khí lúc này nó sẽ bị dở ra. Như vậy là Diễm thấy rất là đạt nè. Mình cho hết cái lượng bột mì vào luôn. Rồi mình để máy ở cái tốc độ thấp nhất. Diễm để số 1 nha. Và mình đánh cho bột nó hòa đều vào. Rất là nhanh. Thời gian chừng khoảng 30 giây à. Mình đừng có đánh lâu ha. Sau đó mình sẽ lấy dầu và sữa mình cho vào luôn. Thời gian đánh cũng khoảng 30 giây. Để máy ở tốc độ số 1. Vừa đều là mình ngưng liền. Tại vì lúc mà cho dầu và sữa vào, nếu mà mình đánh nhiều quá là bọt khí nó sẽ dở rất là nhiều. Mình dùng cây phết bột mình tém bột lại. Trộn thêm ở dưới nếu mà bột nó còn lắng như vậy để cho nó được đều. Khuôn thì Diễm dùng khuôn 14 cm đường kính và khuôn silicon hay là khuôn nhôm đều được nha. Mình lót một cái tờ giấy nướng bánh ở bên dưới để khi lấy bánh ra được dễ. Và mình cho cái hỗn hợp bánh vào, mình mang mình đi nướng liền. Mình đừng có đợi lâu, tại vì đợi lâu thì cái bọt khí nó cũng dở làm cho cái bánh nó nở không được tốt. Mình khỏi vài cái ha, cho bánh nó được mịn. Và mình làm nóng lò nướng trước nha. 2 lửa trên và dưới và mình không có bật quạt. Mình để bánh ở rãnh giữa của lò. Và mình nướng ở nhiệt độ là 160 độ C, 320 độ F trong khoảng thời gian là 25 phút. Khoảng 25 phút mình thấy mặt bánh nó vàng thì mình lấy cái cây tăm mình xiên vào. Mình thấy nó khô ráo, không còn bột ướt là bánh nó đã chín kỹ. Lấy bánh ra liền và mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn luôn. Mình không cần phải đợi ha. Cái công thức này thì cái bánh nó không có bị xẹp đâu. Đó, úp ngược lại. Và lấy cái tờ giấy nướng bánh mình lót bên dưới ra. Rồi mình để cho bánh nguội ha. Khi bánh nguội thì mình bọc kín bánh lại, giúp cho bánh nó giữ cái độ ẩm, nó không có bị khô. Bây giờ mình đi chuẩn bị bắp để mình làm những cái nguyên liệu còn lại. Công thức này thì mình cần khoảng 3 cái trái bắp to như vậy ha. Bắp mình lựa càng non thì nó sẽ có cái mùi thơm và vị nó cũng ngọt hơn. Mình dùng dao đó và mình cắt hạt bắp ra như vậy.
Năm nay á, Diễm không có đi hái bắp mà Diễm mua bắp sẵn ở trong siêu thị đó, vì vậy Diễm thấy nó không có được tươi ngon lắm. Mình cân ra đây là 300g bắp mình đã cắt ha. Và ở đây Diễm có pha thêm vào khoảng 60g cái bắp trong hộp. Tại vì bắp hộp Diễm thấy cái màu nó vàng nè và nó cũng ngọt nữa. Cái này là tùy mình nha, mình có thể dùng hoàn toàn bắp tươi hoặc là mình pha thêm như Diễm 240g bắp tươi và 60g bắp hộp. Mình cân vào đây là 120g sữa tươi để bây giờ mình mang mình xay cái bắp này. Mình cho máy xay sinh tố hoặc là máy xay cầm tay như Diễm cũng được, xay thật nhuyễn nha. Sau khi xay nhuyễn xong thì mình sẽ vắt, mình bỏ cái phần xác đi, mình chỉ lấy phần sữa bắp thôi. Dưới lượng bắp hạt là 300g và 120g sữa tươi á, thì Diễm vắt ra được nhiêu đây để Diễm cân lại. Mình thu được là 320g sữa bắp nha. Để pha cái hỗn hợp sữa bắp cho nó thơm nó ngon, mình có 30g kem phô mai. Kem phô mai Diễm dùng là hiệu này. Nếu mà không có thì mình thay bằng phô mai con bò cười, nhưng mà Diễm nghĩ nó sẽ không ngon bằng. Bơ thì Diễm dùng bơ có muối là 20g cho nó có tí xíu vị mặn nó đậm đà hơn. Kem tươi thì mình cần là 120g, nếu không có kem tươi thì mình thay bằng whipping cream cũng được. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi hỗn hợp sữa bắp này lên bếp và mình khuấy cho nó đặc sệt lại. Mình để lửa trung bình nha, đừng có để cái lửa lớn. Tại vì cái này mình khuấy cũng rất là nhanh. Mình khuấy đều tay ha, luôn khuấy. Tại vì nếu mà mình không khuấy đều thì ở bên dưới nó dễ bị cháy. Khi mà mình thấy hơi nước nó tỏa lên nhiều thì lúc này mình khuấy thiệt là nhanh nha. Sữa nó rất là nhanh sệt lại. Vừa thấy sệt là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình đừng có nấu lâu trên bếp, nó không có ngon. Nấu lâu sẽ làm giảm đi cái vị béo của kem và sữa. Nhắc khỏi bếp thì mình cũng tiếp tục mình khuấy tí xíu ha, khoảng 30 giây. Đó, mình thấy nó đặc và nó sệt như vậy là được nè. Để sang một bên, Diễm chuẩn bị một chút nước lạnh. Lưu ý là nước lạnh ha. Và mình lấy 2 lá gelatin mình ngâm vào. Thời gian ngâm là khoảng từ 3 cho tới 5 phút cho mình thấy gelatin nó mềm là được. Khi mà mình thấy gelatin nó mềm thì mình lấy một cái ly nhỏ đó, Diễm múc ra đây 50g hỗn hợp sữa bắp còn nóng nha. Tại vì nóng như vậy mình cho gelatin vào thì nó sẽ tan. Lấy gelatin lên, mình dắt cho ráo nước và mình cho liền vào trong 50g hỗn hợp sữa bắp mà mình đã múc ra sẵn. Cho vào thì mình sẽ khuấy đều. Nếu mà mình thấy nó không có tan thì mình ngâm cái ly này vào trong nước sôi thì mình khuấy đều nó sẽ tan thôi. Mình khuấy đó, mình phải thấy nó tan hết hoàn toàn ha. Để ở đây, chút nữa mình pha với kem tươi để mình làm cái kem bắp mình trang trí bánh. Rồi bây giờ mình đi làm nhân bắp kem trứng. Thì Diễm lấy một cái nồi nhỏ nè, Diễm lấy cái hỗn hợp sữa bắp đó, mình cân ra đây là 280g. Cái nhân bắp kem trứng này thì Diễm làm gấp đôi công thức của bạn Hồng Miên, tại vì Diễm thích ăn nhiều và cái kem này cũng rất là ngon. Hỗn hợp sữa bắp còn lại đó thì Diễm cho ra một cái ly để tí xíu nữa ráp bánh đó, mình cho lên phần bánh bông lan giúp cái bánh bông lan nó vừa mềm và nó vừa thơm. Quay lại với cái nhân bắp kem trứng thì Diễm cho vào một cái lòng đỏ, Diễm cân được là 13g, 30g đường, 6g bột mì, cái này thì Diễm dùng bột bánh luôn, tức là bột mì số 8 á. 6g tinh bột bắp, nếu mà mình không có tinh bột bắp thì mình cũng có thể thay bằng bột mì hoàn toàn cũng được. Khuấy cho bột nó tan đều, rồi mình bắt lên bếp. Và mình để lửa trung bình nha, không để lửa lớn. Khuấy thiệt là đều trên bếp luôn, theo một chiều. Khi mà mình thấy cái hơi nước nó tỏa lên là bên dưới nó cũng chín rất là nhanh thì mình phải khuấy nhanh tay ha. Thì hỗn hợp nó sẽ đặc lại và mình thấy nó sôi lên như vậy thì mình khuấy thêm khoảng từ 10 cho tới 15 giây nữa là mình nhắc khỏi bếp. Mình đừng có khuấy lâu quá thì nó đặc nó khô cũng không có ngon. Nhắc khỏi bếp thì Diễm cho liền ra một cái tô, rồi mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy cái mặt trên tránh cho nó bị khô. Mình để nguội ha, rồi mình mang mình đi ráp bánh. Nếu mà mình có cái tinh chất bắp thì mình cho thêm vào giúp cho cái nhân nó sẽ càng thơm hơn nữa. Tiếp theo Diễm có 85g bắp hạt, mình đã cắt ra như vậy. Bắp này mình nấu chung với lại bơ đường để mình cho thêm vào nhân bánh ngon lắm. Cho hết phần bắp này vào trong một cái nồi nhỏ.
Diễm cho thêm 10g đường, 20g bơ. Diễm dùng bơ có muối ha, cho nó có cái vị mặn đậm đà. Rồi mình bắt lên bếp á, thì mình để cái lửa lớn nha. Xào bắp này thì mình để lửa lớn. Đảo đều cho bơ tan và mình thấy á, bắp á, nó cũng chuyển sang cái màu trong. Thiệt là thơm, là mình nhắc khỏi bếp được. Mình đừng có xào lâu quá ha. Xào lâu thì bắp này nó chín quá, nó dai cũng không có ngon. Đó, như vậy là được nè. Thời gian khoảng chừng 1 phút à. Diễm đổ bắp ra một cái rây để cho phần bơ nó chảy xuống. Mình chỉ lấy cái bắp thôi. Nếu mà bơ nhiều quá thì ăn cái bánh nó cũng ngán. Và cuối cùng là mình đi đánh cái kem tươi để mình làm kem trang trí. Diễm cân ra là 150g kem tươi, hay là mình dùng whipping cream cũng được. 20g đường bột ha, còn nếu mà mình dùng đường cát thì 15g. Rồi mình cứ bật máy, mình để cái tốc độ lớn nhất thôi và mình đánh cho kem nó bong lên. Lưu ý là mình đừng có đánh cho kem nó đông cứng quá, nó không có ngon. Kem vừa đặt lại á, như vậy là mình ngưng ha, đừng có đánh thêm nữa. Rồi mình lấy hỗn hợp sữa bắp á, đã pha dưới gelatin, là cái ly này. Thì mình xem ở đây nó nguội nhưng mà nó chưa có đặc nha. Nếu mà nó đặc thì mình phải lấy muỗng đó, mình khuấy cho nó tan, nó loãng ra trở lại. Thì khi mà mình cho vào trong cái kem tươi á, nó mới đều được. Lúc này mình cần làm nhanh tay nha. Mình cho hết cái hỗn hợp này vào, rồi mình dùng cái cây khuấy bột đó mình trộn liền luôn. Tại vì cái kem tươi nó lạnh, cái hỗn hợp sữa bắp nó có gelatin. Nếu mà mình không trộn nhanh thì cái hỗn hợp sữa bắp nó dễ bị vón cục lại. Đó, trộn thiệt là nhanh và đều. Khi mà mình thấy nó mịn hết và nó đều như vậy là được. Bây giờ mình mang mình ráp bánh liền luôn, mình đừng có đợi nha. Thì Diễm dùng cái dĩa này nè, nó có cái độ cao như vậy. Diễm để cái bánh lên thì Diễm cắt, Diễm thấy Diễm chia bánh ra làm 3 phần đều lắm. Đó, mình để như vậy rồi mình để con dao đó sát lên cái dĩa là mình cắt được một cái lớp bánh mỏng đều nữa. Đây là một lớp nè, rồi mình để tiếp, mình cắt thêm một lớp nữa, vậy là mình được 3 cái lớp bánh. Rất là đơn giản mà nó đều đặn nữa. Để đắp bánh á, thì mình để cái lớp bánh đầu tiên lên nè. Rồi mình lấy hỗn hợp sữa bắp hồi nãy mình chừa lại đó, mình múc ra và mình tẩm lên bánh. Tẩm đều hết mặt bánh luôn nha. Như vậy thì bánh để lâu trong tủ lạnh nó vẫn rất là mềm, ngon và thơm nữa. Sau khi tẩm đều xong, mình sẽ lấy bắp hồi nãy mình đã rang với bơ và đường đó. Mình chia ra cái phần này ra làm đôi nha. Rồi mình lấy 1/2 nè, mình cho lên trên mặt bánh. Mình trải đều ra. Tiếp theo, mình lấy nhân bắp kem trứng đó, đã để nguội thì nó đặc lại ha. Mình dùng muỗng đó mình khuấy cho nó mịn. Rồi mình cũng múc mình cho lên trên bánh. Nhân bắp kem trứng này thì Diễm thấy mình cho khoảng từ 60 cho tới 80g là vừa ăn. Mình dùng cái dao chà láng đó, hoặc là cái muỗng mỏng cũng được, mình trải ra cho đều. Rồi mình lấy tiếp một cái lớp bánh mình đặt lên trên. Cũng tiếp tục lấy cái hỗn hợp sữa bắp đó, mình tẩm lên trên mặt bánh. Rồi mình cho hết cái phần bắp xào bơ đường lên. Trải đều, rồi mình cho cái nhân bắp kem trứng. Cái lớp bánh cuối cùng á, Diễm sẽ lật lên, rồi Diễm cũng lấy hỗn hợp sữa bắp á, Diễm tẩm lên cho nó đều. Rồi mình cho lên 2 cái lớp bánh còn lại. Kem bắp á, thì tùy mình, nếu mà mình có cái túi bắp bông kem á, như Diễm nè, mình cho vào và mình nặn lên thì nó đều hơn. Còn nếu mà không có thì mình cứ múc từng miếng kem đó, mình thoa đều lên bánh thôi. Cái lượng kem này là mình dùng hết cho cái bánh luôn ha. Sau đó mình sẽ chà lại cho nó láng tí xíu là được. Tại vì cái bánh này á, mình chút nữa mình sẽ lấy hạnh nhân cắt lát á, mình trang trí lên. Bởi vậy á, mình không có cần cho nó láng lắm. Vừa đều là được thôi ha. Rồi mình cho hạnh nhân cắt lát nè, xung quanh thành bánh. Tùy mình á, mình muốn trang trí kiểu nào cũng được hết. Kem bắp á, lúc này nó mềm, vì vậy Diễm sẽ cho bánh vào trong tủ lạnh khoảng từ 4 tới 8 tiếng cho cái kem nó đông lại để mình trang trí và mình ăn cái bánh nó cũng ngon hơn. Bánh Diễm đã để trong tủ lạnh được 8 tiếng nè. Mình ăn thì mình hãy lấy ra ha và mình trang trí luôn. Tùy mình thích,
Diễm nặn thêm tí xíu kem bơ lên trên, còn không mấy thì mình lấy trái cây đó mình trang trí cũng được. Và để tạo thêm cái vị thơm cũng như đậm ngọt hơn, mình dùng thêm sô-cô-la trắng. Mình dùng sô-cô-la đen cũng được, nhưng mà sô-cô-la trắng thì nó lại hợp với bắp. Mình dùng cái dao bào đó và mình bào thành từng cái lát mỏng nè, lên trên mặt bánh. Và nếu mà mình có mấy cái đường hạt trân châu á, mình cho lên trên. Vậy là mình đã trang trí xong một chiếc bánh kem bắp rồi. Khi mà xem công thức á, thì mình thấy nhiều bước quá đi, nhưng mà thật ra rất là dễ. Mình cứ làm từng bước là mình hoàn thành xong một chiếc bánh thôi. Và Diễm có lưu ý là cái phần kem bắp á, tức là kem tươi, mình trộn chung với lại cái hỗn hợp sữa bắp có gelatin á, mình trộn xong là mình phải mang mình đi trang trí liền. Mình đừng có đợi lâu thì cái kem bắp này nó sẽ đông lại, do nó có gelatin á, nó đông cứng thì lúc mà mình trang trí nó không có được đẹp. Nếu mà mình khuấy á, thì nó sẽ bị loãng nha, cái này rất là quan trọng. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.